Khoảng chừng 2 đến 3 tháng á, thì mình có làm cái video này và được rất là nhiều bạn quan tâm. Thì có rất là nhiều bạn cũng vào bình luận là tại sao lại chọn cái màu đẹp nhất của chiếc Winner đi so sánh với cái màu mà em thấy không hề đẹp của chiếc Exciter. Bộ anh ghét Exciter đến vậy sao? Ôi trời, sao mà Quang ghét Exciter được? Mời mọi người xem video này. Rồi, và video này Quang sẽ chọn chiếc Yamaha Exciter Monster để đặt cạnh cùng với một trong những màu sắc mà các bạn rất là thích trên chiếc Winner, đó là màu bạc nhám. Thật ra thì Exciter và chiếc Winner là một chủ đề muôn thuở rồi. Ngay cả những cái video trước đây Quang làm cũng có rất là nhiều bình luận mâu thuẫn với nhau. Ví dụ như là tự nhiên có đem một chiếc AB đi so với chiếc Exciter 155 thì so với Winner 150 không phù hợp, bởi vì 150 thì cái động cơ của chiếc V2 chuyển qua V3 nó chỉ xứng đáng so với Exciter 150 thôi. Có nhiều người lại ngược lại thì 150 Exciter 155 tới giờ vẫn chưa có ABS, cái phục vẫn nhỏ, không đủ đẳng cấp để so với chiếc Winner. Mỗi người mỗi ý, chúng ta không có phán xét ai đúng ai sai. Nói chung là tiền của mình làm ra thì mình có quyền lựa chọn cái mẫu xe mà mình yêu thích, mặc kệ người ta nói. Ok, và chính vì vậy ở trong cái video này mình cũng không hướng các bạn mua bất kỳ một cái dòng xe nào theo cái định hướng riêng của mình, mà quan trọng là các bạn thích. Và nội dung chính của video này là cũng như là video trước đây thôi, chủ yếu là làm một cái gì đó nó mới, màu nó mới, cũng là những cái điểm mạnh điểm yếu của từng chiếc xe cho các bạn có thể nắm rõ và giá xe trong giai đoạn tháng 3 năm 2022 này. Cái đầu trên của chiếc Winner là cái lỗ có lỗ hốc gió điện trước cây kèn, ở dưới này là đèn pha code, nó sẽ tập trung một cái cụm chói đèn ở phía dưới này Rồi riêng Exciter thì lại khác, hoàn toàn khác với ngay cả Exciter 150 luôn, là đèn chiếu gần ở trên, đèn chiếu xa dưới, hai cái cụm đèn nó bị tách biệt ra làm đôi. Về cái đèn thì cái ý kiến cá nhân của mình thích Exciter hơn, bởi vì cái đèn phía trên nó vẫn theo cái góc lái của chúng ta. Rồi về cái phuộc thì các bạn có thể thấy là phuộc của chiếc Winner nó sẽ lớn hơn chiếc Exciter. Ở cái điểm này thì mình là thích chiếc Winner hơn. Thêm một cái đặc điểm nổi trội nữa ở chiếc Winner V3 này, đó là các bạn có thể thấy vẫn có hệ thống chống bó cứng phanh ABS. Mức tiêu hao nhiên liệu nằm đây luôn 1,99 lít trên 100 cây nè. Trung bình 1 lít xăng chúng ta sẽ đi khoảng 50 cây. Phanh của nó sẽ là phanh heo dầu 1 bê tông 90 80 17 inch. Đó, cái kích thước của cái lớp Winner và Exciter bằng với nhau và đều là lớp không xăm, vỏ không ruột đó. Ở bên này thì cái heo dầu của nó sẽ là 2 bit, nó hơn 1 bit ha. Tuy nhiên ở cái phanh của Exciter 155 sẽ không có hệ thống chống bó cứng phanh ABS. Ngay cả cái phần thiết kế mâm của hai xe cũng hoàn toàn khác nhau. Đó là toàn bộ cái phần phía trước của hai xe. Rồi chúng ta sẽ chuyển sang về kiểu dáng thiết kế phần phía bên hông. Thì phía bên hông mình thích chiếc Exciter ở cái phần cơ bắp, cái phần góc cạnh. Còn ở chiếc Winner thì các bạn có thể thấy là có một cái điểm rất là mới, là cái dàn ảm của nó che bớt cái phần lốc mái so với đời trước, và mình thấy đẹp hơn đời trước rất là nhiều. Nó có phần gọn hơn so với cái đời Winner V2, nhưng mà các bạn nhìn kỹ lại thì thấy cái kích thước của nó vẫn còn to, chứ nó không gọn như là Exciter được. Tại mục đích thiết kế của anh ta đâu phải là gọn như Exciter đâu mà giống Exciter, đúng không? mỗi một cái chiếc xe nó sẽ có một cái ngôn ngữ thiết kế riêng. Tem Winner lúc nãy là Winner X là tem nổi, còn chiếc Exciter phiên bản này phiên bản giới hạn cho nên là không có chữ RC nổi ha. Nói chung là về tem màu sắc xe thì mỗi một chiếc sẽ có rất là nhiều phiên bản, cho nên mình không có nhận xét về tem xe, chỉ kiểu dáng thôi. Ở Exciter 155 sẽ có VVA. Nói một cách dễ hiểu đó là khi các bạn vận hành ở tốc độ cao khoảng 7.400 vòng trên phút thì nó sẽ mở cái VVA, sẽ vận hành ok cả nước đề lẫn cái nước hậu. Công tắc của Exciter thì vẫn có đèn passing, bên này vẫn có cái công tắc phụ, đó là một điểm mình rất là thích. Và điểm ưng ý nhất là vẫn còn giữ cái công tắc đèn, nó không có bị lược bỏ giống như là chiếc Sirius FI. Về mặt đồng hồ thì nó vẫn hiển thị đầy đủ tất cả các thông số, và cái kiểu dáng thiết kế của cái mặt đồng hồ này mình thấy nó rất là hiện đại. Nó một cách gì đó nó trơn láng, nó bóng bẩy, nó không biết nói làm sao luôn mà mình thích cái mặt đồng hồ này lắm. Rồi chuyển sang chiếc Winner thì các bạn có thể thấy cái mặt đồng hồ của nó đã dễ nhìn hơn so với cái đời Winner V2 và nó sẽ hiển thị nhiều thông số cùng một lúc hơn so với chiếc Exciter. Về cụm công tắc thì bên này nó sẽ ngược lại, cái kèn ở phía trên, cái xi nhan nó nằm ở phía dưới. Rồi bên này sẽ hoàn toàn trống trơn, không có công tắc đèn, không có công tắc phụ gì hết. Đó là điểm mình không ưng ý trên chiếc Winner V2.
Ngay cả bên nhà Yamaha có chiếc Sirius FI mình cũng không thích tính năng đó nói chung trong video này cái nào mình thích mình nói thích, cái nào không nói không, đó là ý kiến cá nhân, sở thích cá nhân thôi ha. Còn bạn nào không có giống thì đã là chuyện tất nhiên là chính người mời ý mà. Tại vì mình làm video trước mấy bạn nói là mình không có dám nêu ý kiến cá nhân gì hết, sợ gây bão gây quơ hay sao á, thì bây giờ mình sẽ nói về cốp yên của xe. Thì mình mở hai cốp thì các bạn có thể thấy là cả hai xe đều không chứa được bất kỳ cái gì hết, tại vì nó bịt kín mít. Với cái dung tích bình xăng là 4,5 lít, mức tiêu hao nhiên liệu thì mấy bạn nhớ lúc nãy phải 1,99 lít trên 100 cây. Còn bên này Exciter thì cái dung tích bình xăng của nó là 5,4 lít. Đó, cái bình xe nằm dưới chữ Yamaha này và vẫn không chứa được cái gì hết. Cái đây cái remote của chiếc Winner, còn đây là Exciter này. Cả hai xe thì chúng ta đều có cái chế độ bảo hành là 3 năm hoặc là 30.000 cây trên toàn quốc. Bạn vẫn đi bảo hành bảo dưỡng bất kỳ đại lý chính hãng nào cũng được hết trên toàn quốc ha, yên tâm. Mình chỉ mượn được chiếc Winner thôi nha, chứ mình không có bán Winner nha. Bạn nào mua Exciter thì có thể liên hệ thông tin ở phần mô tả. Về sạc điện thoại thì mình thấy chiếc Winner sẽ tiện ích hơn, bởi vì nó chuyển sẵn sang cái đầu USB luôn, gắn vào và sạc thôi. Còn bên chiếc Exciter thì nó thiết kế theo cái kiểu ô tô á, có thể là nó sẽ chú trọng vào một cái tẩu chuyển vào một cái cổng khác nữa không chừng. Ở phía dưới cái két nước á thì cái Exciter nó có một cái miếng trắng bùn gắn sẵn, còn bên chiếc Winner thì nó giống như chiếc Exciter 150 á, nó chống chỗ này. Bạn nào muốn độ thêm chắc là bên phụ kiện chiếc Winner sẽ có. Két nước thì nó nằm ở vị trí giống như nhau. Một ít thông số của Exciter 155 đi ha, để mình tìm cái nhãn thông số nằm dưới này là thông số kỹ thuật. 121 kg, 155,1 cm khối, năm sản xuất 2022. Đó. Xe này là 6 số ha. Dây sên của xe, xích của xe nó sẽ có cái phốt cao su, nó sẽ tăng cái tuổi thọ cũng như là giảm cái độ ồn so với chiếc Exciter 150. Kích thước của lớp sau là 120 xe 17 inch. Kích thước lớp sau cả hai xe đều bằng như nhau. Mức tiêu hao nhiên liệu của xe này là 2,09 lít trên 100 cây. Nó sẽ hao hơn chiếc Winner một tí. 1 lít xăng cũng đi trung bình tầm khoảng 45 đến 50 cây rồi. Động cơ xe là 4 thì 4 van SOHC và làm mát bằng dung dịch. Công suất tối đa là 17,7 mã lực tại 9.500 vòng trên phút. Mô men xoắn cực đại là 14,4 Nm tại 8.000 vòng trên phút. Kích thước dài rộng cao của xe là 1975 nhân với 665 và nhân với 1085. Còn về chiếc Winner XV3 thì nó vẫn là 6 số, cũng giống như vậy ha. Cái bô của nó đã có phần hướng xuống một tí xíu, không có phà vào mặt người khác nữa. Đó là một điểm cải tiến mình thích trên chiếc Winner này. Lớp xe cả hai đều là lớp không xăm hết, vỏ không ruột hết, bánh trước bánh sau đều như vậy. Nó sẽ an toàn hơn khi các bạn có cán đinh, cán miễn này nọ, nó cũng không có xì có bể liền. Rồi, chỗ này làm năm sản xuất 2022, 122 kg. Nó nặng hơn có 1 kg thôi ha. 149 phết mấy thì cũng là 150 phân khối đấy. Động cơ xe này thì 150 DOHC. Công suất tối đa của Winner là 11,5 kW tại 9.000 vòng trên phút và cũng là mát dung dịch như nhau thôi. Rồi bây giờ mình sẽ mở cái đèn xi nhan cũng như là cái đèn hậu ở phía sau cho các bạn có thể quan sát được. Đó, xi nhan này xi nhan green, đèn halogen bóng vàng. Và cái kiểu thiết kế của cái đuôi đèn lái này là Yamaha nó giống như con R1, kể cả cái dây chắn bùn sau cũng như vậy, cũng rất là thể thao mạnh mẽ luôn. Còn bên chiếc Winner thì đèn LED, lần trước mình nói đèn halogen bị người ta nhắc quá trời. Cái cản mình không thích nha, cái cản của chiếc Winner mình không hề thích cái cản tí nào. Thấy góc xa thì nhìn lần đầu tiên thấy thích á, nhưng mà khi mà sử dụng thử thì thấy không thích là cho lắm. Đó là ý kiến cá nhân thôi. Rồi về chắn bùn đi xe thể thao lúc nào nó cũng văng sình đầy đầu, chiếc nào cho vậy. Chiếc Winner này mình mượn của một người quen, mới mua có mấy ngày, 1-2 ngày gì. Rồi bây giờ mình mở máy cho mấy bạn xem đèn ha. Có hai cái đèn DMI ở phía trên nè, và có nó tập trung ở phía dưới. Còn đèn xi nhan thì thiết kế của nó gọn lại, nó ốp vào cái thân xe nhiều hơn, nó không có chĩa ra so với đời trước. Đó là cái điểm mà nhiều khách hàng rất là thích. Còn Exciter thì như lúc nãy mình nói ha, trên đèn chiếu gần, dưới đèn chiếu xa, xi nhan phía này là hai cái đèn DMI hình dạng nó như là bên răng đó. Rồi sẵn đây thì mình cho các bạn nghe tiếng máy của chiếc Winner ha. Exciter thì chiếc này xe mới, mình chưa có đổ xăng nên hồi mình mượn chiếc xe kia. Rồi đi qua đây nghe Exciter cái ha. Về cái sạc điện thoại á, thì hai xe này nó giống nhau ở chỗ là phiên bản tiêu chuẩn sẽ không có sạc điện thoại, phiên bản đặc biệt nó sẽ có. Còn về cái khóa thông minh á, thì trên chiếc Winner X là tất cả các phiên bản đều sử dụng khóa thông minh Smart Key
Còn bên Exeter là chỉ phiên bản đặc biệt, phiên bản cao cấp, phiên bản giới hạn gì mới có, phiên bản tiêu chuẩn là sử dụng khóa cơ thông thường. Thì đó vừa là cái khuyết điểm mà vừa là cái ưu điểm. Cái khuyết điểm ở chỗ á, là những người họ ví dụ họ tích cóp, họ đủ mua phiên bản tiêu chuẩn, hoặc là khách hàng họ thích một cái màu nào đó phiên bản tiêu chuẩn, hoặc vì một lý do gì đó mà họ mua phiên bản tiêu chuẩn, nhưng họ muốn sở hữu khóa thông minh Smart Key luôn, muốn có remote sử dụng bấm như là phiên bản cao cấp luôn, thì lại hơi khó ở chiếc Exeter, bởi vì tiêu chuẩn mặc định của nó là khóa cơ. Đó, nhưng mà ngược lại ưu điểm của chiếc Exeter, và đó cũng vừa là khuyết điểm của chiếc Winner là gì? Vẫn có rất nhiều khách hàng họ không thích sử dụng khóa thông minh, họ chỉ thích sử dụng chìa khóa chìa thôi, chìa khóa cơ thông thường truyền thống từ trước tới giờ thôi. Thì Exeter lại đáp ứng được nhu cầu đó, bởi vì có cả phiên bản khóa thông minh lẫn khóa thường, mà Winner thì tất cả đều là khóa thông minh hết. Đó, mình mới nói đây là vừa là khuyết điểm vừa là ưu điểm. Còn về kiểu dáng thì thật sự là quá đẹp, cả hai xe thật sự quá đẹp đó mọi người. Mà trong phân khúc 150, 155 này thì cái kiểu dáng thiết kế của hai xe hiện tại rất là đẹp rồi. Về giá xe, tại thị trường Cần Thơ thì chiếc Winner X sẽ có giá dao động từ 45 triệu cho đến khoảng 50 triệu tùy theo phiên bản ha. Còn Exeter 155 thì nó từ 46 triệu năm cho đến là 52 triệu 500, cũng tùy theo phiên bản. Cái độ cao yên là 795, mình dựng như chống nghiêng cho các bạn có thể dễ dàng so sánh quan sát nè. Cái khoảng sáng gầm của chiếc Exeter là 150, còn cái khoảng sáng gầm của chiếc Winner là 151. Cái kiểu dáng ngồi của chiếc Exeter, mình có mượn một anh khách ngồi cho các bạn xem nè. Thật sự là cái kiểu dáng ngồi khi khách hàng ngồi lên chiếc Exeter là đẹp từ cái thời 135 đến đời 150 tới 155. Cái kiểu dáng ngồi của khách hàng ngồi trên chiếc xe này vẫn rất là đẹp, có một cái dáng ngồi rất là đặc trưng của nhà Yamaha. Còn để mình nhờ anh ngồi lên chiếc Winner luôn cho các bạn xem luôn ha. Anh này thì nãy có một chiều cao tầm khoảng có 1m60 mấy, gần 1m7 đó. Đây là khi anh ngồi là chiếc Winner. Rồi, đến đây thì video mình cũng xin kết thúc được rồi ha. Xin chào và hẹn gặp lại. Hẹn gặp mọi người ở video tiếp theo. Có thắc mắc gì hay là các bạn có ý kiến như thế nào, hãy để thông tin ở dưới phần bình luận nha. Rồi, xin chào, bye bye.